Sáng thế ký chương 41. Joseph bàn mộng của Pharaoh. Cách 2 năm sau, Pharaoh nằm chim bao, thấy mình đứng bên bờ sông. Này đâu dưới sông đi lên 7 con bò mập và tốt, ăn cỏ trong bưng. Rồi này 7 con bò khác, xấu dạng, gầy guộc, ở dưới sông đi theo lên sau, đến đứng gần các con bò trước trên bờ sông. 7 con bò xấu dạng, gầy guộc, nuốt 7 con bò mập tốt. Pharaoh bèn thức giấc. Vua nằm ngủ lại, chim bao lần thứ nhì, thấy 7 ré lúa chắc, tốt tươi, mọc chung lên một cọng rạ. Kế đó, 7 rễ lúa khác, lép, và bị gió đông thổi háp, mọc theo 7 ré lúa kia. 7 ré lúa lép, nuốt 7 ré lúa chắc. Pharaoh bèn thức giấc, và này thành ra một điềm chim bao. Sáng mai, tâm thần người bất định, truyền đòi các pháp sư và các tay bác sĩ xứ Ai-Cập đến, thuật lại điềm chim bao mình cho họ nghe. Nhưng chẳng có ai bàn được điềm chim bao đó cho vua hết. Quan tự chánh bèn tâu cùng Pharaoh rằng, bây giờ tôi nhớ đến lỗi của tôi. Ngày trước, bệ hạ nổi giận cùng quần thần, có cầm ngục quan thượng thiện và tôi nơi dinh quan thị vệ. Trong lúc đó, cùng một đêm kia, chúng tôi có thấy điềm chim bao. Chim bao mọi người đều có ý nghĩa riêng rõ ràng. Tại đó, cùng chung ngục, có một người Hebrew còn trẻ, kẻ gia đình của quan thị vệ. Chúng tôi thuật lại cho chàng nghe điềm chim bao của mình. Chàng bàn rõ ra cho ai mỗi chim bao nấy. Rồi ra công việc xảy đến y như lời chàng bàn. Bệ hạ phục chức cho tôi và xử treo quan kia. Pharaoh bèn sai đi đòi Joseph. Họ lập tức tha người ra khỏi ngục, cạo mặt mày cho, biểu thay đổi áo sống, rồi vào chầu Pharaoh. Pharaoh phán cùng Joseph rằng, trẫm có thấy một điềm chim bao mà chẳng ai bàn ra. Vậy, trẫm nghe rằng, khi người ta thuộc điềm chim bao lại cho, thì ngươi bàn được. Joseph tâu rằng, đó chẳng phải tôi, nhưng ấy là Đức Chúa Trời đem sự bình an đáp cho bệ hạ vậy. Pharaoh phán rằng, này, trong điềm chim bao, trẫm đương đứng trên bờ sông. Này, đâu 7 con bò mập và tốt tươi dưới sông đi lên, đến ăn cỏ trong bưng. Và rồi 7 con bò khác xấu dạng, gầy guộc, đi theo lên sau. Thật, trẫm chẳng thấy trong xứ Ai-Cập này có bò xấu dạng như vậy bao giờ. 7 con bò xấu dạng gầy guộc đó nuốt 7 con bò mập tốt trước kia. Nuốt vào bụng mà dường như không có nuốt, vì các con bò đó vẫn xấu dạng như xưa. Trẫm bèn thức giấc. Rồi lại thấy điềm chim bao khác là 7 ré lúa chắc tốt tươi, mọc chung trên một cọng rạ. Kế đó, 7 ré lúa khác, khô, lép, bị gió đông thổi háp, mọc theo 7 ré lúa kia, và 7 ré lúa lép đó lại nuốt 7 ré lúa chắc. Trẫm đã thuật điềm chim bao này cho các pháp sư, nhưng không ai giải nghĩa ra được. Joseph tâu cùng Pharaoh rằng, 2 điềm chim bao của bệ hạ thấy đó đồng một nghĩa mà thôi. Đức Chúa Trời mách cho bệ hạ biết trước những việc Ngài sẽ làm. 7 con bò mập tốt đó, tức là 7 năm, 7 ré lúa chắc đó cũng là 7 năm. Ấy chỉ đồng một điềm chim bao vậy. 7 con bò xấu dạng gầy guộc, lên theo 7 con bò kia, tức là 7 năm. Và 7 ré lúa lép bị gió đông thổi háp đó, tức là 7 năm đói kém. Ấy là điều tôi đã tâu cùng bệ hạ rồi. Đức Chúa Trời có cho bệ hạ thấy những việc Ngài sẽ làm. Này, trong khắp xứ Ai-Cập sẽ có 7 năm được mùa dư dật, nhưng 7 năm đó lại liên tiếp 7 năm đói kém. Dân bổn xứ đều sẽ quên sự dư dật đó, và ách đói kém sẽ làm cho toàn xứ hao mòn. Và vì sự đói kém liên tiếp này lớn quá, nên thiên hạ chẳng còn thấy chi về sự dư dật đó nữa. Nếu điềm chim bao đến 2 lần cho bệ hạ, ấy
bởi Đức Chúa Trời đã quyết định điều đó rồi, và Ngài mau mau lo làm cho thành vậy. Bây giờ, bệ hạ khá chọn một người thông minh trí tuệ, lập người lên làm đầu trong xứ Ê-díp-tô, cùng lập các ủy viên trong xứ để góp 1/5 của số thâu vào trong 7 năm được mùa dư dật đó. Họ hãy thâu góp hết thảy mùa màng trong 7 năm được mùa dư dật sẽ đến sau này, cùng thâu thập lúa mì sẵn dành cho Pharaon dùng làm lương để dành trong các thành, và họ hãy giữ gìn lấy. Các lương thực này phải để dành cho 7 năm đói kém sẽ đến trong xứ Ê-díp-tô, hầu cho xứ này khỏi bị diệt bởi sự đói kém. Joseph được nhắc lên cao. Các lời này đẹp ý Pharaon và quần thần. Pharaon phán cùng quần thần rằng, chúng ta há dễ tìm một người như người này, có thần minh của Đức Chúa Trời được sao? Pharaon phán cùng Joseph rằng, vì Đức Chúa Trời xui cho ngươi biết mọi việc này, thì chẳng còn ai được thông minh trí tuệ như ngươi nữa. Vậy, ngươi sẽ lên cai trị nhà Trẫm, hết thảy dân sự của Trẫm đều sẽ vâng theo lời ngươi. Trẫm lớn hơn ngươi chỉ vì ngự ngôi vua mà thôi. Pharaon lại phán cùng Joseph rằng, hãy xem, Trẫm lập ngươi cầm quyền trên cả xứ Ê-díp-tô. Vua liền cởi chiếc nhẫn trong tay mình, đeo vào tay Joseph, truyền mặc áo vải gai mịn và đeo vòng vàng vào cổ người, rồi truyền cho lên ngồi xe sau xe vua. Có người đi trước hô rằng, hãy quỳ xuống. Ấy, Joseph được lập lên cầm quyền cả xứ Ê-díp-tô là vậy. Pharaon lại phán cùng Joseph, ta là Pharaon, nhưng nếu chẳng có ngươi, thì trong cả xứ Ê-díp-tô không có ai giơ tay đưa chân lên được. Pharaon đặt tên Joseph là Sa-phơ-nát-pha-nê-ách, đưa nàng Ách-nát, con gái Phô-ti-pha-ra, thầy cả thành Ôn, cho là người làm vợ. Người thường tuần hành trong xứ Ê-díp-tô, và khi Joseph ra mắt Pharaon, vua Ê-díp-tô, thì người đã 30 tuổi. Vậy, người từ tạ Pharaon mà đi tuần khắp xứ Ê-díp-tô. Trong 7 năm được mùa dư dật, đất sanh sản ra đầy dẫy. Joseph bèn thâu góp hết thảy lương thực của 7 năm đó trong xứ Ê-díp-tô và chứa lương thực này khắp các thành. Trong mỗi thành đều dành chứa hoa lợi của các ruộng ở chung quanh thành đó. Vậy, Joseph thâu góp lúa mì rất nhiều như các nơi bờ biển, cho đến đổi người ta đếm không được vì đầy dẫy vô số. Joseph sanh Manasseh và Ephraim. Trước khi đến năm đói kém, thì Ách-nát, con gái Phô-ti-phê-ra, thầy cả thành Ôn, sanh cho Joseph 2 con trai. Joseph đặt tên đứa đầu lòng là Manasseh, vì nói rằng, Đức Chúa Trời đã làm cho ta quên điều cực nhọc và cả nhà cha ta. Người đặt tên đứa thứ nhì là Ephraim, vì nói rằng, Đức Chúa Trời làm cho ta được hưng vượng trong xứ mà ta bị khốn khổ. Sự đói kém khởi sự. 7 năm được mùa dư dật trong xứ Ê-díp-tô bèn qua, thì 7 năm đói kém khởi đến, y như lời Joseph đã bàn trước. Khắp các xứ cũng đều bị đói, nhưng trong cả xứ Ê-díp-tô lại có bánh. Đoạn, cả xứ Ê-díp-tô đều bị đói. Dân chúng đến kêu cầu Pharaon xin lương. Pharaon phán cùng bổn dân rằng, hãy đi đến Joseph, rồi làm theo lời người sẽ chỉ bảo cho. Khi khắp xứ bị đói kém, thì Joseph mở mọi kho lúa mà bán cho dân Ê-díp-tô. Xứ càng đói nhiều nữa, và vì khắp thế gian đều bị đói quá, nên đâu đâu cũng đổ đến Ê-díp-tô mua lúa nơi Joseph bán. Sáng thế ký chương 42. Các con trai Gia-cốp đi xuống Ê-díp-tô mua lúa. Joseph nhìn biết các anh mình. Gia-cốp thấy xứ Ê-díp-tô có lúa bán ra, bèn nói cùng các con trai mình rằng, sao bay ngơ ngẩn nhìn nhau vậy? Lại rằng, này, cha nghe được
dưới xứ Ai-cập có lúa bán, bây hãy xuống đó mua lúa cho chúng ta, hầu cho chúng ta sống và khỏi chết chứ. 10 người anh của Joseph bèn xuống Ai-cập đặng mua lúa. Nhưng Jacob không cho Benjamin, em Joseph, đi cùng các anh, vì nghĩ rằng ta nên giữ chừng, kẻo xảy ra điều rủi ro cho nó. Xứ Canaan bấy giờ cũng đói, nên các con trai của Israel cũng đổ xuống Ai-cập mua lúa như các người khác. Và lúc này, chánh Joseph cai trị trong nước và bán lúa cho cả dân bổn xứ. Các anh Joseph bèn đến, xách mình xuống trước mặt người. Joseph thấy, nhìn biết các anh mình, nhưng giả làm mặt lạ cùng họ, nói một cách sẵn rằng: các ngươi ở đâu đến? Đáp rằng: ở xứ Canaan đến đặng mua lúa. Vậy, Joseph nhìn biết các anh mình, nhưng họ nhìn lại chẳng ra. Joseph nhớ lại điềm chim bao mình đã thấy về anh em mình, liền thét rằng: các ngươi là thám tử, đến đây đặng dòm hành những nơi yếu ớt của xứ ta. Đáp rằng: thưa Chúa, chẳng phải vậy, các tôi tớ Chúa đến đặng mua lúa mà thôi. Chúng tôi đây đều là con một cha, vốn nhà lương thiện, chẳng phải là thám tử đâu. Người đáp lại rằng: chẳng phải, các ngươi đến đặng dòm hành những nơi yếu ớt của xứ này. Đáp rằng: kẻ tôi tớ Chúa có 12 anh em, con của một cha, nguyên xứ Canaan. Này, một người đã đi mất biệt, còn người út hiện đã bây giờ hãy ở lại nhà cùng cha chúng tôi. Joseph nói: ấy, quả thật như ta đã nói, các ngươi là thám tử. Đây là điều ta thử các ngươi, ta chỉ mạng Pharaoh mà thề rằng, hễ em út các ngươi không đến đây thì chẳng bao giờ các ngươi ra khỏi chốn này được. Hãy sai một người nào trong bọn các ngươi về dẫn em út xuống, còn bao nhiêu thì phải ở tù lại đây. Lời các ngươi phải thử đã, rồi ta biết chắc các ngươi nói đó có quả thật chăng. Nếu chẳng thật, ta chỉ mạng Pharaoh thề rằng các ngươi là thám tử đó. Đoạn, Joseph truyền đem giam họ trong ngục 3 ngày. Joseph buộc phải đem Benjamin xuống. Ngày thứ 3, Joseph nói cùng họ rằng: ta kính sợ Đức Chúa Trời, hãy làm điều như này thì được sống. Nếu các ngươi vốn nhà lương thiện, thì hãy để lại một người nào ở tù lại đây, còn bao nhiêu đem lương thực về nuôi đói cho nhà các ngươi. Đoạn, hãy dẫn em út xuống đây, thì lời các ngươi sẽ cho là thật, và các ngươi chẳng phải chết. Vậy, họ nghe theo. Họ bèn nói với nhau rằng: quả thật, chúng ta cam tội cùng em ta rồi, vì lúc trước ta thấy tâm hồn nó buồn thảm khi nó xin nhờ ơn, nhưng ta không khứng cho, vậy nên tai vạ này mới xảy đến cho chúng ta. Ruben đáp rằng: anh há không có nói cùng các em rằng chớ phạm tội này cùng đứa trẻ đó sao? Nhưng các em không nghe, nên bây giờ huyết nó đòi chúng ta thường lại. Vả, Joseph vẫn dùng người thông ngôn nói chuyện lại cùng các anh, nên họ tưởng Joseph chẳng nghe hiểu. Joseph xoay mặt qua chỗ khác mà khóc. Đoạn xoay mặt lại nói chuyện cùng họ. Bèn bắt Simeon trong vòng anh em, truyền trói lại trước mặt họ. Joseph truyền đầy tớ xúc lúa đổ đầy bao và để bạc lại trong đó cho mỗi người anh em, cũng để thêm lương thực dùng dọc đường. Đầy tớ làm y như lời. Đoạn anh em chất mấy bao lúa lên lưng lừa rồi đi. Đến quán, một người trong bọn mở bao ra cho lừa ăn thóc, thấy bạc mình ở tại miệng bao, bèn nói cùng anh em rằng: bạc của tôi trả lại, hiện trong bao tôi đây. Các anh em nhát gan, vừa nói với nhau, vừa run mà rằng: Đức Chúa Trời đã làm chi cho chúng ta đây? Jacob không cho Benjamin đi. Các anh em trở về cùng Jacob của cha mình tại xứ Canaan, thuật lại cho người nghe mọi nỗi đã xảy đến, rằng người đương làm chúa tại xứ Ai-cập nói với chúng tôi cách sẵn sớm, cho chúng tôi là thám tử. Xong, chúng tôi có thưa cùng người rằng, chúng tôi vốn nhà lương thiện, nào có phải là thám tử đâu. Chúng tôi được 12 anh em con một cha, một người đã đi mất biệt, còn người út hiện bây giờ ở nhà cùng cha, lại tại xứ Canaan. Người làm chúa xứ đó dạy rằng, làm như vậy ta mới cho các ngươi là lương thiện. Hãy để lại cùng ta một người nào trong bọn các ngươi, còn bao nhiêu hãy đem lương thực về nuôi đói cho nhà các ngươi.
Đoạn, hãy dẫn em út đến cho ta. Vậy ta mới biết rằng các ngươi chẳng phải là thám tử, nhưng là người lương thiện. Ta sẽ giao em lại cho, và các ngươi sẽ được buôn bán trong xứ này. Vả, đương khi các anh em trút lúa mì ra bao, này đâu, trong mỗi bao có gói bạc của mọi người. Cha và các anh em thấy những gói bạc mình đều lấy làm sợ hãi. Jacob, cha họ bèn nói rằng, bây làm mất các con tao. Joseph đã mất biệt, Simeon cũng mất biệt, mà bây giờ lại muốn dẫn Benjamin đi nữa sao? Các nông nổi này đều đổ lại cho tao hết. Reuben thưa lại cùng cha rằng, cha hãy giao em nơi tôi sẽ dẫn về cho. Ví bằng chẳng dẫn em về, thì cha hãy giết hai đứa con trai tôi đi. Nhưng Jacob đáp rằng, con út tao sẽ chẳng đi xuống với bay đâu, vì anh nó đã chết rồi, chỉ còn một mình nó mà thôi. Nếu điều rủi ro chi xảy đến cho nó nơi dọc đường bay đi, tất nhiên bay làm cho kẻ tóc bạc này đau lòng, xót dạ xuống. Sáng Thế Ký, chương 43. Jacob chịu đau lòng cho Benjamin đi. Và sự đói kém trong xứ lớn lắm. Khi nội nhà đã ăn hết lương thực ở xứ Egypto đem về rồi, thì cha các người ấy dạy rằng, bây hãy trở xuống mua một ít lương thực cho chúng ta. Judah thưa, người đó có nói quyết cùng các con rằng, ví em út không theo xuống với các người, thì sẽ không bao giờ thấy mặt ta. Nếu cha cho em đi với, thì chúng tôi mới xuống Egypto mua lương thực cho cha được. Bằng không, thì chúng tôi chẳng trở xuống đâu, vì người đó đã nói rằng, ví em út không theo xuống với các ngươi, thì sẽ không bao giờ thấy mặt ta. Israel quở rằng, sao bay khéo tệ cùng tao, mà tỏ cho người ấy rằng, bay còn một em nữa. Thưa rằng, người đó hỏi kỹ càng về chúng tôi và về bà con chúng tôi rằng, thân phụ các ngươi còn sống chăng? Còn có một người anh em nào nữa chăng? Chúng tôi có đáp các lời hỏi đó. Há dễ biết người đó sẽ dặn chúng tôi rằng, hãy đem em út xuống đây sao? Judah lại thưa cùng Israel, cha mình rằng, hãy cho đứa trẻ theo con, thì chúng tôi sẽ đứng dậy đi, hầu cho chúng ta, nào các con, nào cha, nào các cháu của cha đây, đều được sống và khỏi chết. Con sẽ bảo lãnh em cho, cha sẽ cứ nơi con mà đòi em. Nếu không dẫn em về, không để em trước mặt cha, thì con đây sẽ cam tội cùng cha mãi mãi. Vả, nếu không có điều dùng dằng, thì chúng tôi đã đi và về được 2 lần rồi. Đoạn, Israel, cha các anh em nói rằng, nếu việc đã thể kia, thì bay phải làm thể này. Hãy lấy trong đồ hành lý những thổ sản quý nhất của xứ ta, một ít nhũ hương và mật ong, các hương hoa và mộc dược, phi tử và hạnh nhân, đem dâng cho người đó làm của lễ. Hãy đem theo một số tiền bằng 2, đặng thối hồi tiền mà họ đã để lại nơi miệng bao của bay, có lẽ là một sự lộn chăng. Bay hãy đứng dậy đi, dẫn em út theo và trở xuống đến người đó. Cầu xin Đức Chúa Trời toàn năng xui cho bay được ơn trước mặt người, và tha đứa em kia và Benjamin cho bay. Còn phần cha, nếu phải mất con, thì cha chịu phận vậy. Benjamin được Joseph anh mình tiếp rước tử tế. Vậy, các anh em đem theo của lễ và một số tiền bằng 2, cùng dẫn Benjamin đồng đứng dậy đi xuống Egypto mà ra mắt Joseph. Vừa khi Joseph thấy Benjamin đi theo xuống với, bèn truyền cho quản gia rằng, hãy đưa các người này vào nhà trong, bắt con gì làm thịt và nấu dọn đi, vì trưa này họ sẽ dùng bữa cùng ta. Quản gia làm theo y như lời dặn, đưa họ vào nhà Joseph. Anh em thấy mình phải đưa vào nhà Joseph thì sợ hãi và nói với nhau rằng, ấy cũng vì số tiền đã để lại vào bao chúng ta lần trước, nên họ mới đem chúng ta vào chốn này, đặng tìm cớ xông vào đánh chúng ta, bắt chúng ta làm tội mọi và chiếm đoạt mấy con lừa của chúng ta. Mấy anh em bèn đến gần quản gia của Joseph, thưa cùng người tại ngoài cửa, mà rằng, xin Chúa tha lỗi cho, anh em chúng tôi đã đến đây một lần rồi, đặng mua lương thực, và khi trở về đến nhà quán, mở các bao ra, này, số bạc của mỗi người đều ở tại miệng bao mình, cân nặng bao nhiêu đều y như bấy nhiêu,
Này, chúng tôi có đem lại số bạc đó, và cũng có đem thêm số bạc nữa đặng mua lương thực. Chẳng biết ai để bạc lại trong bao chúng tôi. Quản gia đáp rằng, mọi việc đều bình yên, đừng sợ chi cả. Ấy là Đức Chúa Trời của các ngươi, tức Đức Chúa Trời của cha các ngươi, đã ban vật quý vào bao, còn bạc các ngươi thì đã có giao cho ta. Đoạn, người dẫn Simeon đến cùng anh em. Rồi đưa anh em vào nhà Joseph, đem nước ra cho rửa chân và cũng cho những lừa ăn cỏ nữa. Các anh em bèn sửa soạn của lễ, đợi trưa Joseph về, vì có hay rằng mình sẽ ăn bữa tại nhà này. Khi Joseph trở về, các anh em bèn lấy của lễ đã đem theo, dâng cho Joseph tại nhà, rồi cùng sắp mình xuống đất trước mặt người. Người liền hỏi thăm họ mạnh giỏi thế nào, và nói rằng, người cha già mà các ngươi đã nói cùng ta đó, được mạnh khỏe chăng, còn sống chăng? Đáp rằng, kẻ tôi tớ Chúa là cha chúng tôi vẫn mạnh khỏe và còn sống. Đoạn họ cúi đầu và lại. Joseph nhướng mắt lên, thấy Benjamin, em ruột, con trai mẹ mình, thì hỏi rằng, đó có phải em út mà các ngươi đã nói cùng ta chăng? Và tiếp rằng, con út ơi, cầu xin Đức Chúa Trời làm ơn cho ngươi. Vì thấy em mình, nên Joseph tất lòng cảm động, lật đật bước ra ngoài, tìm nơi nào đặng khóc. Người vào phòng nhà trong và khóc. Đoạn rửa mặt, bước ra, làm bộ chắc gan mà nói rằng, hãy dọn bữa ăn đi. Người ta dọn cho Joseph ăn riêng và cho các anh em ăn riêng. Người Ê-díp-tô ăn chung cùng người cũng dọn cho ngồi riêng ra nữa. Vì người Ê-díp-tô có tánh gớm người Hê-bơ-rơ nên không ăn chung được. Vậy các anh em bèn ngồi lại trước mặt Joseph, lớn nhỏ, tùy theo thứ tự mình, ngơ ngẩn mà nhìn nhau. Joseph đem mấy món đồ ăn trước mặt mình cho các anh, nhưng phần Benjamin lại nhiều gấp 5 của các người khác. Họ uống và ăn ngon vui cùng. Sáng thế ký chương 44. Joseph truyền quản gia để chén mình trong bao lúa Benjamin. Joseph bèn truyền lệnh cho quản gia rằng, hễ các người đó chở nổi bao nhiêu, thì hãy đổ lương thực cho họ đầy bao bấy nhiêu, rồi để bạc của mỗi người lại nơi miệng bao họ. Lại hãy để cái chén bằng bạc ta tại miệng bao chung với bạc mua lúa của người út nữa. Quản gia bèn làm y như lời Joseph dặn mình. Ngày mai trời vừa sáng, người ta cho các người đó và lừa về. Khi đi ra khỏi thành chưa xa, Joseph nói cùng quản gia rằng, ngươi hãy đứng dậy, đuổi theo mấy người đó. Khi theo kịp rồi, hãy nói rằng, sao các ngươi lấy oán trả ơn như vậy? Có phải cái chén này là của Chúa ta thường dùng uống rượu và bói chăng? Các ngươi đã làm một việc chẳng thiện đó. Quản gia theo kịp, lặp lại mấy lời ấy. Các anh em bèn đáp rằng, sao Chúa nói như vậy? Chẳng bao giờ kẻ tôi tớ Chúa có ý tưởng làm đến việc thế này. Đây, từ xứ Canaan chúng tôi có đem bạc đã được nơi miệng bao xuống, giao lại cho người thai. Dễ nào lại có ý mong ăn cắp bạc hay là vàng của dinh chủ ngươi sao? Xin cho kẻ tôi tớ nào mà người tìm được cái chén đó phải chết đi, vì chính chúng tôi sẽ làm tôi mọi cho Chúa. Quản gia đáp, thôi, hãy làm như lời các ngươi đã nói. Ta tìm được chén nơi ai, thì người đó sẽ làm tôi mọi cho ta đó, còn các ngươi thì vô tội. Tức thì, mỗi người lật đật, hạ bao mình xuống đất và mở ra. Quản gia lục soát, bắt từ bao anh cả, lần đến bao em út. Cái chén bèn tìm đặng trong bao Benjamin. Mỗi người xé áo mình ra, chất bao lúa lên lưng lừa, rồi cùng trở lại thành. Joseph muốn cầm Benjamin lại trong xứ Ê-díp-tô. Juda cùng anh em đồng vào đến nhà Joseph. Người hãy còn ở nơi đó, họ bèn sắp mình xuống đất trước mặt người. Joseph hỏi, các ngươi gây nên nông nổi chi vậy? Há chẳng biết một kẻ như ta đây có tài bói sao? Juda đáp, chúng tôi sẽ nói cùng Chúa làm sao? Sẽ phân lại làm sao? Sẽ chữa mình chúng tôi làm sao? Đức Chúa Trời đã thấu rõ điều gian ác của tôi tớ Chúa rồi. Này,
Chúng tôi cùng kẻ đã bị bắt được chén nơi tai đều làm kẻ tôi tớ cho Chúa. Nhưng Joseph đáp rằng, ta chẳng hề có ý làm như vậy đâu. Người mà đã bị bắt được chén nơi tai sẽ làm tôi mọi ta, còn các ngươi hãy trở về nhà cha mình bình yên. Judah nài xin Joseph trả con út lại cho cha mình. Judah bèn lại gần Joseph mà thưa, vì Chúa ngang vai Pharaoh, xin lỗi Chúa, chớ nổi giận cùng kẻ tôi tớ, để tôi nói một lời cho Chúa nghe. Chúa có hỏi kẻ tôi tớ rằng, các ngươi còn cha hay là anh em nào chăng? Có thưa lại cùng Chúa rằng, chúng tôi còn một cha già cùng một con trai đã sanh muộn cho người. Anh ruột đứa này đã chết rồi, nên trong vòng các con của mẹ nó còn một mình và cha thương nó lắm. Vả, Chúa có dặn rằng, hãy dẫn nó xuống đến ta, hầu cho ta thấy nó được tận mắt. Và chúng tôi có thưa lại cùng Chúa rằng, đứa trẻ này chẳng lìa cha được, nếu lìa cha ra thì cha sẽ chết. Nhưng Chúa lại dạy, nếu em út không theo các ngươi xuống đây, thì các ngươi chẳng còn thấy mặt ta nữa. Nên khi chúng tôi trở về nhà kẻ tôi tớ Chúa là cha tôi, thì chúng tôi có thuật lại cho người nghe những lời của Chúa. Kế ấy, cha lại biểu chúng tôi rằng, hãy trở xuống đặng mua một ít lương thực. Chúng tôi thưa lại rằng, không được, nhưng nếu em út đi theo cùng thì mới trở xuống được. Bằng không thì chúng tôi không thể ra mắt người đó. Kẻ tôi tớ Chúa là cha tôi đáp rằng, bày biết rằng vợ ta sanh cho ta 2 đứa con trai. Một đứa đã từ ta đi mất biệt, ta cũng đã nói, chắc đã bị thú dữ xé rồi, vì đến bây giờ chưa thấy lại. Nếu bay còn dắt đứa này đi khỏi mặt ta nữa, rủi có điều tai hại chi xảy đến cho nó, tất nhiên bay sẽ làm cho kẻ tóc bạc này đau lòng, xót dạ mà xuống âm phủ. Cha thương em út tôi lắm, cho đến đổi 2 linh hồn khắng khích nhau. Nếu bây giờ khi tôi trở về nơi kẻ tôi tớ Chúa là cha tôi mà không có em út đó, thì khi vừa thấy con út không còn nữa, chắc người sẽ chết. Nếu vậy, các tôi tớ Chúa sẽ làm cho cha già tóc bạc của chúng tôi, cũng là kẻ tôi tớ Chúa, đau lòng, xót dạ, xuống âm phủ. Vì kẻ tôi tớ này có chịu bảo lãnh đứa con út đó mà thưa rằng, nếu con không đem em về cho cha, thì sẽ cam tội cùng cha mãi mãi. Vậy, bây giờ, xin cho kẻ tôi tớ Chúa ở tôi mọi, thế cho đứa trẻ, đặng nó theo trở lên cùng các anh mình. Vì nếu đứa trẻ không theo về, làm sao tôi dám về cùng cha tôi? Ôi, tôi nỡ nào thấy điều tai họa của cha tôi ư? Sáng Thế Ký, chương 45. Joseph tỏ thật cho anh em mình biết và sai người về rước cha già. Bấy giờ, Joseph không còn thể nào cầm lòng cho đậu trước mặt các người hầu chung quanh. Bèn la lên rằng, hãy đuổi họ ra hết thảy. Khi Joseph tỏ thật cùng anh em mình, thì không có một người nào khác ở tại đó hết. Người cất tiếng lên khóc, dân Ê-díp-tô nghe và nhà Pharaoh nghe nữa. Joseph nói cùng anh em rằng, tôi là Joseph, cha tôi còn sống chăng? Nhưng trước mặt người, các anh em bối rối, chẳng đáp lời được. Người lại nói rằng, các anh em hãy lại gần tôi. Họ bèn lại gần. Người nói, tôi là Joseph, em mà các anh đã bán, đặng bị dẫn qua xứ Ê-díp-tô. Bây giờ đừng sầu não và cũng đừng tiếc chi về điều các anh đã bán tôi, đặng bị dẫn đến xứ này. Vì để giữ gìn sự sống các anh, nên Đức Chúa Trời đã sai tôi đến đây trước các anh. Kìa, 2 năm rồi trong xứ đã bị đói kém, và còn 5 năm nữa sẽ không có cày cấy chi, gặt hái chi được hết. Đức Chúa Trời sai tôi đến đây trước, đặng làm cho các anh còn nối dòng trên mặt đất, và nương một sự giải cứu lớn, đặng giữ gìn sự sống cho anh em. Không phải các anh sai tôi đến đây đâu. Ấy là Đức Chúa Trời, Ngài dường đặt tôi làm cha Pharaoh, cai quản cả nhà người và trị khắp xứ Ê-díp-tô.
Các anh hãy mau mau trở về cha tôi đi, và nói với người rằng, Joseph, con của cha, có nói như vậy. Đức Chúa Trời đã đặt tôi làm chúa cả xứ Ê-díp-tô. Cha hãy xuống với tôi, xin đừng chậm trễ. Cha, các con, các cháu, các chiên, bò cùng tài vật của cha sẽ ở tại xứ Gô-sen gần tôi đây. Ở đó tôi sẽ nuôi cha, vì còn 5 năm đói kém nữa. Khi cha, người nhà cha và hết thảy loài vật của cha phải bị ách mà hao mòn. Này, các anh và Benjamin, em tôi, đã thấy tận mắt rằng chính miệng tôi đã nói chuyện cùng các anh em đó. Vậy, hãy thuật lại các điều vinh hiển của tôi tại xứ Ê-díp-tô, cùng mọi việc mà anh em đã thấy cho cha nghe, và hãy mau mau dời cha xuống đây. Đoạn, người ôm lấy cổ Benjamin, em mình, mà khóc. Benjamin cũng ôm cổ người mà khóc. Người cũng ôm các anh em mình mà khóc. Đoạn, anh em nói chuyện cùng người. Pharaoh phù hộ theo ý Joseph. Lập tức, tiếng đồn đến nhà Pharaoh rằng anh em Joseph đã đến. Pharaoh và quần thần nghe lấy làm đẹp dạ. Pharaoh bèn phán cùng Joseph rằng, hãy dặn các anh em ngươi rằng, hãy chở đồ lên lừa, đi trở về xứ Canaan, rước cha và người nhà của các ngươi xuống ở cùng ta. Ta sẽ nhượng cho vật tốt nhất trong xứ Ê-díp-tô, và các ngươi sẽ hưởng màu mỡ của đất. Còn ta dặn ngươi, hãy nói lại cùng họ như vậy, hãy đem xe cộ từ xứ Ê-díp-tô về cho con nhỏ và vợ mình, cùng dời cha các ngươi xuống đây. Đừng tiếc tài vật, vì vật tốt nhất của xứ Ê-díp-tô sẽ về phần các ngươi. Các con trai của Israel làm y như lời. Joseph vâng mạng Pharaoh, đưa những xe cộ cho anh em mình và lương thực dùng trong lúc đi đường. Người cũng đưa áo sống mặc đổi thay cho mọi người. Còn Benjamin, người cho 100 miếng bạc cùng 5 bộ áo sống. Người cũng sai đem về cho cha mình 10 con lừa chở các vật quý nhất trong xứ Ê-díp-tô, 10 con lừa cái chở lúa, bánh và lương thực để dành dùng trong khi cha đi đường. Vậy, Joseph đưa anh em mình lên đường, lại dặn họ rằng, xin anh em đừng cãi lẫy nhau dọc đường. Jacob sửa soạn đi xuống Ê-díp-tô. Các anh em ở Ê-díp-tô trở lên và đến xứ Canaan, nơi Jacob, cha mình, thuật lại lời này mà rằng, Joseph hãy còn sống, lại ấy là người đương cai trị cả xứ Ê-díp-tô. Nhưng lòng Jacob vẫn vô tình, vì người không tin lời họ nói. Anh em thuật lại cho người nghe hết mọi lời của Joseph đã nói. Jacob vừa thấy các xe cộ của Joseph sai đem về đặng rước mình, thì tâm thần người tỉnh lại. Bèn nói rằng, thôi biết rồi, Joseph, con trai ta, hãy còn sống, ta sẽ đi thăm nó trước khi ta qua